lấy bỏ cái hệ thống chấm xoang 2. Khi bạn lấy cái này ra thì hãy nhớ rằng bởi vì là có một khoảng cách ở cái phần lợi, cho nên là cái mật độ, cái cường độ ánh sáng nó bị giảm đi đáng kể, dẫn đến cái việc là trùng hợp nó không đủ. Bởi thế nên là sau khi bạn đã tháo ra cái matrix này ra thì bạn hãy cần quang trùng hợp, cần đưa cái phần đèn quang trùng hợp ở trong phần kẽ giữa hai bên này để bạn chiếu đèn để nó được quang trùng hợp toàn bộ. Đấy là một cái chi tiết rất là thú vị. Một kỹ thuật rất là thú vị khi mà bạn đổi thành sang 2 thành 1. Bạn nhớ chiếu đèn giữa hai bên từ hai phía này để có cái sự trùng hợp tốt ở cái phần đáy lợi. Bây giờ tiếp theo là tôi sử dụng cái money bulk để chạm khối ở đây. Đây là cái mối xoang hàn rất là lớn, cho nên là có thể sử dụng money bulk để sử dụng. Bạn có thể sử dụng các cái miếng mối hàn đến 4 mm. Bạn đặt miếng hàn vào và sau đó là chiếu đèn. Như vậy là xong. Sau đó thì bắt đầu bạn tạo lên các cái ten màu trên bề mặt. Tôi sử dụng cái vật liệu như trên cái dụng cụ như trên hình là LM Fissura. Và bạn nhớ rằng là không được để cái ten màu này ở ngay trên trực tiếp trên bề mặt răng, mà bạn phải có một cái lớp phủ ở bên trên. Để có cái phần phủ trên tốt thì tôi dùng cái Mani Micro này để cho cái mối hàn trông cho nó trở nên tự nhiên hơn. Đây là những cái hình ảnh từ các cái góc nhìn khác nhau của cái mối hàn đó. Như vậy là tôi sử dụng 3 loại composite khác nhau. Một loại là làm để chất nền này, mani khối, mani bulk để làm cái phần khối ở giữa, và sau đó làm phủ bên trên cùng, đó là cái mani micro để đạt được cái mối chám thẩm mỹ, tạo hình. Và bây giờ bạn có thể bắt đầu kiểm tra cái phần khớp cắn và sau đó là điều chỉnh những cái hình thể giải phẫu của mối hàn, kiểm tra những cái điểm tiếp xúc cao, kiểm tra tư thế tương quan tâm và tư thế cắn trung tâm. Bây giờ thì mối hàn đã được kết thúc và sẵn sàng để thực hiện chức năng. Bây giờ chúng ta sẽ nói về cái quá trình mà hoàn thiện và đánh bóng. Làm sao bạn đánh bóng như nào? Đây là một cái video mà để bạn hiểu được để cách mà bạn có thể là để hoàn thiện và đánh bóng theo cái quy trình. Đây là cái đĩa xoay để loại bỏ toàn bộ phần composite dư. Cái này thì là sản phẩm của 3M, nó tên là Soft Flake, để cho việc đánh bóng thô. Sau khi đánh bóng thô xong rồi thì bắt đầu bạn có thể sử dụng các cái đĩa có cái độ giáp trung bình theo cái cách tương tự. Bạn loại bỏ cái phần còn lại của cái phục hình. Và bây giờ là cái đĩa đánh bóng enhance của Dentine. Cái áp lực mà bạn tạo lên răng sẽ cần phải thay đổi. Từ ban đầu thì có thể áp lực nó hơi mạnh hơn, nhưng mà đến lúc mà khi mà bạn kết thúc rồi, hoàn thiện rồi thì bắt đầu cái áp lực này bắt đầu sẽ nhỏ hơn. Bây giờ đánh bóng toàn bộ các cái bề mặt nhai và các phần bờ biển của mối hàn. Việc là cái đầu đánh bóng mà tôi dùng là từ Dentine và nó tạo nên cái bề mặt hoàn thiện rất là tốt. Đây là cái Magic Mix từ công ty Clear Telephone. Nó được sử dụng để đánh bóng cùng với lại là cái cắp đánh bóng nhỏ, cái cốc đánh bóng. Bôi toàn bộ cái pre-polisher này lên trên toàn bề mặt của phục hình. Sử dụng cùng với cái tay khoan chậm.
đánh bóng toàn bộ các bề mặt. Khi mà chúng ta đã làm được một cái phục hình rất là tốt rồi, nhưng mà chúng ta thường hay quên cái việc đánh bóng nó để cho nó làm thật sự là hoàn thiện, để nó khiến được độ bền hơn. Bây giờ tôi sử dụng cái đĩa đánh bóng này của 3M. Nó sẽ loại bỏ những cái vết xước ở trong cái quá trình mà hoàn thiện và làm cho cái phục hình nó có cái độ bóng cao. Nó loại bỏ hoàn toàn các cái bề mặt xước, bề mặt những cái vết xước khi mà tạo ra khi mà mình trong quá trình sửa soạn của mình. Bây giờ để tạo lên cái độ đánh bóng, tạo lên cái độ bóng sau khi mà đã hoàn thiện. Tiếp theo nữa, bạn có thể dùng cái loại là siêu mịn, cái đĩa đánh bóng siêu mịn. Nó là có màu trắng để tạo nên cái bề mặt mà cực kỳ trên nhẵn và có độ bóng cao. Ở đây này thì là nó là tùy chọn thôi. Trong trường hợp mà bạn không thích thì bạn có thể không sử dụng nó. Tức là sau khi là dùng cái đĩa đánh bóng trắng rồi thì cái mà hình trên mà bạn đang dùng ấy thì nó dùng ở trên tay chậm, và thứ hai là cái áp lực rất là nhỏ, và thực ra bạn cũng không cần nhất thiết phải dùng cái vật liệu này. Đây là hình ảnh sau khi hoàn thiện. Đây là cách mà bạn nên hoàn thiện tất cả những cái mối hàn composite của mình. Đây là trường hợp mà tôi sử dụng cái money box để trám phục hồi. Tôi muốn nói với bạn rằng là cách mà bạn có thể dùng ở trên những cái xoang 2 sử dụng vật liệu money box, và bạn có thể thấy là nó tốt như nào, và cả cái phần mà cản quang của nó trên x-quang như nào. Giữa răng 5 và 6 chúng ta làm sạch để tạo sửa soạn xoang trám. Đặt cái chêm, đặt cái vòng, đặt cái tấm. Bây giờ tôi sửa soạn là cái thành bên của cái răng 5. Sau khi là sửa soạn xong răng 5 rồi thì tôi sửa soạn cái thành bên của răng 6, giúp cho nó có cái sự tiếp xúc kẽ tốt. Bạn có thể nhìn thấy cái phần viền đây. Cái phần viền đây thì nó không rõ ràng. Hiện tại trên ảnh thì bạn sẽ nhìn thấy cái đấy, nhưng mà khi mà mình hoàn thiện ấy, thì mình sẽ phải bỏ cái phần đấy đi. Trên cái hình ảnh này thì có hai cái phần sâu răng nhỏ, nhưng mà lúc đấy thì về sau đấy thì bác cũng đã sửa soạn và đã bỏ cái phần sâu đấy đi. Bạn có thể thấy là cái phần tiếp xúc kẽ giữa hai bên thì rất là ổn. Cái phần vênh, phần chênh lên mà bạn vừa nhìn thấy thì nó được đánh bóng đi, và bây giờ khi mà bạn hàn thì bạn có thể thêm một chút lên ở cái phần gì ở các cái phần đấy, để khi mà bạn đánh bóng thì bạn sẽ bỏ nó đi. Còn trong trường hợp nếu mà ví dụ như bạn hàn thiếu ngay từ đầu thì lúc đấy thì khi mà bạn thêm vào thì nó rất là khó, và bạn sẽ không thể nào đạt được cái hình dạng, cái phần mặt kẽ như là lúc trước. Đây là hình ảnh của cái phục hồi này ở trên phim X-quang. Bạn có thể thấy cái phần tiếp xúc này, cái hình đường viền của răng này, cái điểm tiếp xúc kẽ này, và cái này thì được phục hồi với lại là money box. Sau đây tôi trình bày về những cái lý do mà có những thất bại của quy phục hồi composite. Đầu tiên là mặc dù là có cái hướng dẫn của nhà sản xuất rồi, nhưng mà chúng ta không thường xuyên là không làm theo cái hướng dẫn hoàn toàn. Ví dụ như bạn không kiểm soát được cái độ ẩm này, bạn không đặt đế cao su này, bạn không cách ly tốt này, bạn không đánh bóng và hoàn thiện tốt này. Bạn cần phải theo những cái bước này. Thế nhưng tối thiểu thì ít nhất thì bạn phải cần theo nghĩa là 2-3 bước, những cái bước quan trọng nhất để nó đạt được cái độ ổn định tốt. Nó là điều bắt buộc. Thế tại sao thì phục hình composite này thì lại thất bại? Bởi vì chúng ta không kiểm tra cái màng bám ngay từ đầu, chúng ta không kiểm tra cái màng sinh học kia khi mà chúng ta bắt đầu làm phục hồi.
Những cái răng thì trông có vẻ sạch nhưng mà thực ra thì nó đã không đủ sạch. Một nguyên nhân nữa thất bại composite đó là sâu thứ phát. Ví dụ như ở trên hình này có cái sâu răng ở cái phần mà tôi đã bỏ sót ở đấy. Nhưng mà nếu mà tôi không nhìn thấy này và tôi không sửa cái này thì sau này thì cái phục hồi này nó sẽ thất bại. Tuy nhiên điều này đã không xảy ra bởi vì tôi đã phát hiện ra cái phần sâu răng kia. Tiếp theo là nó khiếm khuyết những cái sai hỏng về ở phần rìa mối hàn. Nguyên nhân xảy ra là do sự co ngót của sau khi trùng hợp khi mà monomer trở thành polymer, và cái tỷ lệ này rơi vào tầm khoảng từ 1,5 đến 6%. Và những cái stress này gây ra sự co ngót này sẽ tạo nên những cái lực mà sẽ làm đối kháng với cái lực dán và sẽ làm cho cái phần mối hàn nó bị tách ra khỏi cái phần thành xoang, dẫn đến là nguyên nhân đó là làm hở rìa mối hàn, và dẫn tới sau đấy thì nó làm gây nên cái sự xâm nhập từ cái phần rìa mối hàn. Điều này thì tôi cũng đã trình bày cái cách khắc phục của nó bằng việc là tạo ra cái phần lớp lai mối hàn ở cái phần trước. Một lý do thất bại nữa đó là việc mà tôi đã nói rồi, đó là cái việc mà tạo mối hàn ở cái vị trí mà bị mòn răng ở trên những bệnh nhân mà có cái phần nghiến răng. Khi mà chúng ta thực hiện phục hồi trên những bệnh nhân này, chúng ta cần rất phải để ý. Một yếu tố rất là phổ biến cho cái việc mà thất bại composite đó chính là do sự co ngót do trùng hợp. Chúng ta đã từng nói về cái vấn đề này, về cách để tránh được cái sự co ngót do trùng hợp này. Nhưng bây giờ chúng ta sẽ hãy nói về cái việc này và theo từng bước một. Đầu tiên là cái kỹ thuật là hàn từng lớp mà chúng ta đã thảo luận. Khi mà bạn thực hiện mối hàn theo cái từng lớp dọc, thế thì nó sẽ làm giảm đi cái sự co ngót do sự trùng hợp. Cái việc mà sử dụng cái composite lỏng nó cũng là một yếu tố làm giảm các cái stress này. Một cái tiếp cận gần đây đó là sử dụng các những cái composite khối mà nó có cái ứng suất này nó thấp, và nó làm cho giảm đi cái stress gây ra do cái việc sự co ngót. Kể cả nó sẽ thực hiện rất là tốt được ở cả cái xoang nhỏ và xoang lớn. Đây là trường hợp mà hàn xoang 5 mà tôi sử dụng vật liệu là Manibuck, chỉ có Manibuck thôi, và bạn có thể thấy rằng là cái khả năng đánh bóng rất là tốt. Bên cạnh đấy nó làm giảm cái hệ số C, bởi vì là trên cái phần xoang 5 thì cái hệ số C nó rất là cao. Cái hệ số C ở trường hợp này nó cao tương tự như là ở xoang loại 1. Một thứ bạn cần mua trong phòng khám đó là cái máy đo bức xạ. Cái này để được dùng để bạn đo cường độ của cái đèn LED của bạn. Và cái mức cường độ này ít nhất phải là khoảng 1.000 đến 1.200 mW trên cm vuông. Bởi vì chúng ta không biết liệu rằng là cái cường độ ánh sáng của chúng ta đã đủ hay không. Trong trường hợp mà không đủ, bạn nghĩ rằng là bạn chiếu đèn khoảng 20-40 giây, nhưng mà những trường hợp mà nó thiếu thì bạn có thể chiếu đèn lên khoảng 1 phút. Còn trên trường hợp mà 1 phút, kể cả 1 phút nó không đủ, thì bạn có thể là đôi khi bạn phải chiếu lên tận 4 phút để cho cái việc của chuyển đổi composite nó được diễn ra hoàn toàn. Vì vậy nên bạn cần có cái máy đo bức xạ này ở trong phòng khám của mình và kiểm tra thường xuyên xem là cái cường độ của nó như nào. Vâng, và bây giờ thì bạn có tin rằng cái đầu chiếu đèn này khi mà đặt lên trên bề mặt thì chỉ có khoảng 65% cái composite được chuyển đổi từ monomer thành polymer, và khi mà càng đi xuống dưới, ví dụ như ở những cái xoang 2 sâu hoặc là những xoang 1 sâu phía dưới, thế thì ở cái đáy của nó thì cái tỷ lệ chuyển đổi là chỉ khoảng 15%. Như vậy thì có nghĩa là cái monomer này nó không được chuyển đổi hoàn toàn thành polymer. Và đối với cái loại mà composite tốt nhất ấy, thì cái tỷ lệ này chuyển đổi nó chỉ là 64%. Như vậy thì có nghĩa là vẫn còn 36% nữa là nó không được trùng hợp. Và những cái monomer tự do này thì nó sẽ gây nên cái sự mất cân bằng, nó sẽ làm giảm cái sức mạnh, làm giảm cái độ ổn định màu và làm giảm cái độ bền của mối hàn. Thì điều này có nghĩa là gì?
có nghĩa rằng là cái cường độ của cái đèn của bạn thì phải rất là tốt, và nó phải cần càng sát với bề mặt răng càng tốt. Cái vấn đề của việc chuyển đổi này thì nó cũng thực ra là nó được xử lý với lại là cái Manibox, bởi vì là cái chất hàn của nó, cái vật liệu này có cái độ trong suốt, cho nên là cái ánh sáng có thể đi xuyên suốt xuống cái phần đáy của cái phần mối hàn và làm cho cái tỷ lệ chuyển đổi này nó cao lên. Nào bây giờ là những cái tip rất là quan trọng này, bạn không được nhìn vào cái ánh sáng xanh này, tại vì nó gây nên là cả cái hư hại về võng mạc của mình. Tiếp theo nữa là cái đường kính to hơn thì tốt hơn, và khoảng 10 mm thì là tốt nhất. Đừng dùng những cái đầu mà cái đầu tiếp nhỏ, bởi vì là nó sẽ không tiếp xúc được toàn bộ tất cả cái phần mối hàn. Tiếp theo nữa là bạn cần phải theo dõi thường xuyên cái ánh sáng đầu ra của nó là bao nhiêu. Khi chiếu đèn thì cái đầu tiếp thì cần phải vuông góc và càng gần với lại cả một phần phục hồi thì càng tốt. Cuối cùng là bạn cần phải tự chiếu đèn. Tiếp theo những bài học nữa đó là có thể dùng mũi kim cương hay là mũi cabit để làm giáp cái bề mặt, và cố gắng giữ cho cái phần viền của phục hồi này là nó nằm trên men răng. Đừng quên rằng là cái phần men răng nó là rất quan trọng trong việc giữ cho phục hồi composite nó được bền. Chọn vật liệu cần rất là khôn ngoan ạ. Và cuối cùng rằng là cái việc học là việc cả đời. Vấn đề thật sự đó là tôi sẽ kể bạn một câu chuyện. Một ngày người đàn ông sợ rằng là vợ mình nghe không tốt, cho nên là nghĩ rằng vợ mình cần phải đeo máy trợ thính, nhưng mà không biết cách tiếp cận với điều này như nào, thì anh ta có gọi cho bác sĩ. Bác sĩ có hướng dẫn cách là để kiểm tra. Tối hôm đấy anh đứng ở trong bếp cách khoảng 40 feet so với vợ, và sau đó là vợ nói với giọng bình thường là tối nay nhà mình ăn gì. Không thấy vợ trả lời, nên anh đi đến gần hơn với vợ ở khoảng cách 30, 20, 10 feet, và sau đó hỏi lại tiếp là tối nay nhà mình ăn gì. Thế nhưng mà không thấy vợ trả lời gì cả, và như thế thì anh này đến ngay sát cạnh vợ và hỏi vợ rằng là thế tối nay ăn gì hả em? Vợ trả lời rằng là anh à, em đã nói 5 lần thứ 5 rồi, tối nay mình sẽ ăn chim quay, nem cua bể và chả cá. Bài học từ câu chuyện này đó chính là cái vấn đề thì có thể không phải là từ cái người mà bạn nghĩ rằng là đang có vấn đề, mà có thể là bởi vì nó là trong chính chúng ta. Không ai có thể quay về quá khứ và thay đổi cái sự khởi đầu tệ, thế nhưng mà chúng ta thì luôn luôn có thể cố gắng để tạo nên một cái kết thúc tốt đẹp. Khi bạn có giấc mơ lớn thì giới hạn nó là bầu trời. Cảm ơn bạn vì đã kiên nhẫn lắng nghe. Lắng nghe tôi. Bạn có thể liên lạc với tôi theo cái địa chỉ ở trên màn hình ạ. Nếu có vấn đề gì thì xin liên lạc với tôi nếu bạn có câu hỏi. Cảm ơn bạn rất nhiều. Thank you very much, Dr. Smita. Thank you so much. Yeah, thank you for sharing your value clinical experience for Vietnamese dentists. Thank you very much for the strong support from MMI team, Sivam Sang, Iman Sang. Yeah. Các quý bác sĩ, mình có bài trình bày của bác sĩ Smita đã kết thúc ạ. Quý bác sĩ mình có câu hỏi thì vui lòng chat trong phần comment trong phần chat hoặc là trên phần Q&A ạ. Yes. Vâng, em thấy có 2 câu hỏi đấy ạ, thì em xin phép trả lời. Câu hỏi thứ nhất đó là khi mà dán dính trên cái ngà bị canxi hóa
hoặc là cái ống ngà mà nó có bất thường ấy thì có cần lưu ý không? So dear Dr. Smita, we have two questions until now, and the first question will be: is there any differences in bonding on the surface that is calcification or irregular dentin tubule? So what should be concerned? Thank you. Thank you so much. Can you please start my video so that I can be visible? Yes, there are a lot of precautions that you have to take when you do bonding for irregular dentine, for tertiary dentine, for sclerotic dentine, because in these cases, the dentinal tubules are clogged. And so it is very difficult to do bonding in such cases. Here, you will have to increase the etching time. And first of all, if we are talking about tertiary dentine or sclerotic dentine, which is very near to the pulp, then in such cases, we will not do any etching, but use resin modified glass ionomer cements as the base. Okay, I see. Em xin trả lời cái câu hỏi vừa rồi của bác ạ. Thì đầu tiên là bác nói rằng là khi mà những trường hợp mà ống ngà nó bị tắc ấy, thế thì nó sẽ gây nên cái việc là cái bonding, cái việc dán của mình sẽ rất là khó, và mình có thể xử lý cái việc này bằng việc là mình sẽ tăng cái thời gian cái etching của mình lên, thì nó sẽ làm cải thiện được tính dán. Thế nhưng có một điểm rất lưu ý rất đặc biệt, đó là trong trường hợp mà những cái phần vị trí sâu răng hoặc cái phần ngà răng mà mình đang muốn etching, mà nó muốn làm tăng tính dán của cái vị trí ở cái phần ngà đấy ấy, nhưng mà nếu mà nó ở phần gần với tủy, thế thì chúng ta sẽ tuyệt đối là không được etching vào cái vị trí này, mà chúng ta sẽ chỉ sử dụng cái GIC để chúng ta để cái GIC để cho chám vào cái vị trí này. Thế đấy là câu hỏi. Yes. So the second question is, when do we use selective etching? When do we etch the whole cavity from the enamel and dentine as well? Selective etching is just etching the enamel and not etching dentine, whereas total etching is etching both enamel as well as dentine with phosphoric acid. So in cases where you have a lot of dentine, I would recommend that you do selective etching so that you can etch only the enamel but do not etch dentine. But if your entire cavity seems to be in enamel, then do etching, because such restorations will last for a very, very long time. So just rephrase, when we have a lot of dentine, we use selective, right? Right. Yeah, and okay, absolutely right. I see. Okay. Can you please start my video if possible? Mrs. Yep, if you can start it, it'll be good so that I can be visible. Anyways, what is the next question now? Wait. But I think when you want to start the video is on your screen, right? You can. Yeah, but because the host has stopped it. So, all right. Okay. So the host has. Actually, Hipson, we getting the when we're clicking on to switch on the video, we're getting in a pop-up saying you cannot start your video because the host has stopped it. So I think there will be some permission that you would require to provide to Dr. Smita so that she can switch on her video. Okay. See, I will ask Mrs. Hiệp about that. Để trả lời cái câu hỏi vừa rồi ấy, thì vừa rồi mình hỏi câu thứ hai là khi nào thì sử dụng cái etching chọn lọc và khi nào thì etching toàn bộ xoang, thì bác trả lời rằng là etching chọn lọc ấy thì là tức là etching mình chỉ etching cái phần ngà thôi, etching cái phần men thôi, còn lại để đẹp phần ngà. Còn khi mà mình etching toàn bộ ấy thì là mình etching cả phần men phần ngà. Thì bác có trả lời rằng là trong trường hợp mà khi mà mình có rất nhiều các phần ngà răng ở đấy thì mình sẽ sử dụng cái phần etching chọn lọc, tức là mình chỉ cho lên cái phần men răng thôi. Còn trong trường hợp mình có nhiều men răng ấy, cái phần khi mà cái xoang của mình mà có rất nhiều cái phần mô men răng thì đấy mình sẽ chọn etching toàn bộ. Nhưng mà bác đang muốn là bật các cái video lên thì để ấy, thì chắc là cái này thì bên công ty sẽ thực hiện cái kỹ thuật ạ. Không biết là các bác sĩ còn có câu hỏi nào nữa không ạ? So we have another question about the composite warmer. Should we do the composite warmer to reduce
the micro leakage and the yes, shrinkage? Yes, definitely. You can do composite warm up to reduce micro leakage. Absolutely, you can do that. So can I ask which temperature should be okay? Actually, the recording stopped. Uh-oh. Yeah, Dr. Samantha, are you still there? Yes, can you hear me? Yeah, I can hear you. So you are talking about the temperature. The temperatures vary with the composites. So you have a warmer, and the composites, all the composites are supposed to be working on different temperatures. Like when we use money products, there is no need to warm them up because they are already in a very good flowable condition and they do not even produce micro leakage. But for some of the composites, you do have this backup, and they should at least be warmed till 60 degrees centigrade. 60 degrees Celsius, right? So yeah, so your recommendation for the many products that you shouldn't. Yes, so you don't need to, I right? would suggest that always follow your manufacturer's directions before warming up your products. Yeah, I see. Thank you. Cái câu hỏi thứ ba ấy là có bác sĩ hỏi rằng là liệu rằng có nên làm ấm phần các cái sản phẩm của Mani không ạ, để giảm cái co ngót và vi nứt không? Thế thì câu trả lời của bác rằng là thì thực ra là cái đúng là có những cái loại composite là người ta cần phải làm ấm, tức là làm cái tăng cái nhiệt độ của cái phần composite này lên khoảng 65 độ C trước khi trám để nó giảm được cái co ngót và giảm vi nứt. Thế nhưng mà đối với các sản phẩm của Mani ấy, thì bác thấy rằng là cái đặc tính của nó rất là tốt rồi và nó không cần phải tại vì nó không có gây vi nứt gì cả, cho nên là cái việc làm ấm thì nó cũng không theo bác thì cũng không có tác dụng nhiều, tại vì là cái đấy là cái thứ nhất. Cái thứ hai nữa là cái tiếp theo nữa là theo bác rằng là bạn cần phải xem theo cái khuyến cáo của từng nhà sản xuất khác nhau nữa. Thế thì sẽ có nhà sản xuất là khuyến cáo cái việc này và có nhà sản xuất không, thì mình theo cả hướng dẫn nhà sản xuất. Và em hỏi lại câu chốt là thế thì đối với các sản phẩm Mani thì bác có khuyến khích phải làm ấm hay không, thì bác trả lời là không cần ạ. Actually, I would like to add one more thing. Like nowadays, the recent composites are injection molding. They come with injection molding techniques like with BioClear. So in these composites, you have to warm them up before using them. So what I want to emphasize on is to always follow the manufacturer's instructions and then warm up your composites. Yes. Can you say a bit about injection molding technique? Is it indirect technique, right? No. It's a direct technique. Yeah, but we use the tray, right? You use the tray. Absolutely right. Yes. Yeah, I see. Okay, I see. Very right. Yes. Bác ấy vừa trình bày thêm một cái nữa là bây giờ hiện đối với một số loại khi mà tức là sẽ có một cái kỹ thuật chám composite bằng việc sử dụng cái khay đấy. Cái khay mà mình làm rồi xong mình bơm composite vào đấy, xong mình với chiếc đèn đấy, thì những loại composite đấy thì có thể sẽ cần phải làm ấm. Thế nhưng mà câu chốt của bác thì vẫn là phải theo cái hướng dẫn của nhà sản xuất ạ. Recording in progress. Câu hỏi cũng tương đối còn nhiều phết. Để mình xem nào. So please give him a minute to see all the questions. Yes, please. Meanwhile, can I request you to try to switch on your camera? I think it should work now. Okay, I will. No, I cannot. Still getting the okay. I still get the same message. Wait, just give me a second. By the way, I also want to thank the audience who have been so patient and so great. So please do extend my thanks to all the audience. Bác muốn gửi lời cảm ơn đến tất cả những người tham dự ngày hôm nay. Mọi người rất là kiên nhẫn theo dõi đến thời điểm này ạ. So one question, will Mani bond or composite flowable composite for Mani can be used in IDS technique? Pardon? I did not get the question. Yeah. So the question is, will Mani bond or Mani flowable composite can be used in IDS technique, intermediate dentine sealing technique? Yes, it can be used in intermediate dentine sealing. Yes, definitely. And it gives a very good result also.
Okay, I see. Very good result, yes. Có một câu hỏi của bác sĩ đó là loại manibond và composite lỏng nào này thì có thể sử dụng để dùng cho cái kỹ thuật dán ngà trực tiếp hay không? Thế thì bác sĩ Smita có trả lời rằng là có thể làm được và nó làm rất là tốt ạ. Em thấy có một câu hỏi của bác sĩ là khi bác sĩ dùng chổi bôi bond để tạo thành bên thì chổi đó có bond không hay chổi khô ạ? Thế thì em cũng chưa hiểu câu hỏi lắm. Tức là mình có dùng cái chổi bôi bond đấy mà trên chổi có bond không ấy ạ? Tạm hiểu, để em hỏi lại. Okay, so the question is when we use the bonding applicator to shape the proximal wall, will we use the applicator with the bond on the surface or just the applicator only with no bonding on the surface of the applicator? That's a very good question. If you really want to use bonding agent with the applicator tip, then I do recommend that you use very little in amount, dab it a little bit, and then use it. So that there is not much of bonding agent, because you really don't need bonding agent, because already there is oxygen inhibition layer, which is there to do the chemical bonding in all the increments. So if you want to use the bonding agent, then I recommend dapping it a little bit and then using it. Do not use a lot of bonding agent in between with the applicator tip. Okay, gì? Có một câu hỏi đó là khi bác sĩ mà dùng chổi bôi bond đấy, I can see ya. Yes, clearly. I can see. Thank you so much. Okay. Yes. Em tiếp về câu hỏi vừa rồi ạ, là tức là khi bác sĩ dùng chổi bôi bond này để tạo thành bên ấy, thì chổi đấy là có bôi bond lên cái bề mặt khô bên bề mặt hay không? Thì bác Smita có trả lời rằng là thực ra bạn có thể làm cái điều này, thế nhưng mà trên cái bond đấy chỉ là bôi một chút thôi, một ít thôi, chứ còn đừng bôi nhiều. Nếu mà bôi nhiều thì nó sẽ ảnh hưởng, nó sẽ tạo thành các cái bọng không khí ở giữa các cái lớp và nó ảnh hưởng đến cái phần kết quả chất hàn của mình ạ. Yeah, another question. When we cure the flowable composite, should we do it in a longer duration time? Should we prolong the curation time? No, it is not necessary to prolong the curing time, but what you can do is that you can go for a ramp mode or a soft start mode. That is a better way of doing it. In fact, over curing, if you want to err on curing time, then over curing is always better. Never do under curing, because if you under cure, then residual monomer will be left in your composite, which will lead to micro leakage and subsequent problems like post-operative sensitivity, secondary caries, and so on. I see. Can you repeat about your mode, RAM mode? Either ramp mode or soft start mode or pulse mode, wherein you give less intensity of light in the earlier stages, and then you can increase the intensity of light to produce more polymerization. I see. So very soft good tip. Start polymerization is a better idea, rather than giving more curing time or extending the curing time for flowables, because this works well for almost all the composites, not only flowables but all of them. Yes. Có một cái câu hỏi của bác sĩ đó là bác sĩ hỏi rằng là khi chiếu đèn cong lỏng ấy thì chiếu thời gian lâu thì có tốt hay không? Và bác Smita có trả lời rằng là đầu tiên là khi mà mình chiếu đèn composite ấy, thì mình sẽ nên là có cái chế độ là cái cường độ của nó ở thời gian đầu khi mà bắt đầu quang trùng hợp ấy, thì nó thấp, sau đó làm tăng dần cường độ lên, thì cái chế độ đấy thì nó sẽ tốt hơn so với khi mà mình chiếu đèn. Cái này thì chắc là cái này nói riêng thôi ạ. Cái này thì một vài có loại đèn composite mà ngoài thị trường ấy thì nó có cái chế độ này, tức là nó cái cường độ nó thay đổi, thì các bác sĩ nếu mà có sử dụng cái loại đèn đấy thì mình sẽ chọn cái chế độ mà nó cường độ ánh sáng tăng dần từ đầu lên. Đấy là cái thứ nhất. Cái thứ hai nữa, bác nói rằng là cái việc mà chiếu quá lâu thì nó cũng không ảnh hưởng nhiều, và so với việc là chiếu quá lâu và chiếu quá non ấy,
thì việc mà chiếu quá lâu thì sẽ tốt hơn, bởi vì là nếu mà quá non thì nó sẽ gây ra rất nhiều các vấn đề, ví dụ như hở diều mũi hàn, gây nên có gót mũi hàn, gây nên nhạy cảm sâu hàn, vân vân, gây nên sâu tái phát. Một câu hỏi tiếp theo của bác sĩ Hạnh Trương là trong trường hợp xoang trám sâu cần có lớp GIC bên dưới, kỹ thuật etching có gì cần lưu ý hay không? Nên sử dụng kỹ thuật etching nào và kỹ thuật rửa nước etching này có ảnh hưởng tới lớp RGIC bên dưới hay không? Xin cảm ơn bác sĩ. So another question about when we do a deep cavities, we need a liner. We use RGIC to be a liner, to be a base. So on that case, what will be the difference? Do we do any modification in the etching? That's the first question. And the second question is, which etching technique that should we use? Second, and the third one, like when we do the rinsing, will it affect the RGIC layer? So when you are using RMGIC, you've already selectively etched the enamel and dentine, because this is a deep cavity which we are talking about. The question is a deep cavity. Mm-hmm. So I recommend then when you are doing a deep cavity, which is actually deep, very close to the pulp, then first do the selective etching procedure. Mm-hmm. So you've already mattress sized, you've already pre-wedged, and your ring is ready. Everything is ready. Now you have selectively etched first, and then you put the ring system. Now you have to start with the RMGIC at the base, and then go ahead with the rest of the composite procedure. If you want to give a bulk over there, money bulk, you can give money bulk, or if you want to put micro hybrid, that's your choice. But the thing is that here, when you are putting RMGIC, you've already done the selective etching. That means that you've already put the bonding agent on the dentine as well as enamel. And you can go ahead with the RMGIC. You just have to leave that area where you will put RMGIC, because you don't want to bond in that area. Or even if you bond in that area, that will not make any difference. In fact, if you put dentine bonding agent all over, because money bond as it is, the acidity is is not so less. I mean, it's not very acidic. So even if you put money bond, the bonding agent, on all over the dentine surface, it is not going to make any difference. And then after that, you can put the layer of RMGIC and then go ahead with the rest of the restorative procedure. So this is the right way of doing it with RMGIC in a deep cavity, as your question is. Number one is first pre-wedge. Number two, selective etch. Selectively bond. And bond both the enamel as well as dentine. Put the matrix band. Put the ring. And after that, cure it. And go ahead with the RMGIC liner, resin modified glass ionomer cement. Cure it, and after that, fill the cavity as we've discussed. Okay, so I just have one question here. So after you bonding and then you cure it, and then after that you just put the matrix and rings to isolate the tooth, right? That's right. It's easier then. Okay, I see. So, but just one other question to make it clear that when we do the matrix and isolation like that, if the saliva come back into the cavity. No. We are doing all this under rubber dam. Okay, I see. Yes. But so rubber dam will be the first step, right? Absolutely. Rubber dam has to be there. We are doing everything after insertion of rubber dam. I see. So we remove the cavities after, remove the caries after first the rubber dam, right? Remove the caries, and then you can insert rubber dam, because if you are a beginner, then remove the caries first and then put the rubber dam. But if you are doing your restorations, you are doing isolation procedure under rubber dam very frequently, then you can also remove the caries under rubber dam. I see. Thank you. Yes. Well, a very long answer, so it will take a bit time. Okay. Cái câu hỏi vừa rồi của bác sĩ ạ, thì là đây em nhắc lại câu hỏi ạ. Thì khi mà mình đặt cái lớp xoang trám, cái lớp lót bằng RGIC ạ, thế thì mình sẽ cần phải dùng kỹ thuật etching nào, và khi mà rửa nước như thế thì có ảnh hưởng đến cái lớp RGIC hay không? Thế thì cái quy trình của bác ấy, thì bác ấy nói rằng là đầu tiên này là mình sẽ thứ nhất là mình sẽ
chắc là phải trả lời luôn cái hai cái câu hỏi đấy. Thì một là mình sẽ sử dụng etching là kỹ thuật là etch chọn lọc, có nghĩa là chỉ etch men thôi, và mình không cái phần ngà sâu, cái phần sát xoang sâu đấy mình sẽ không etch, là cái thứ nhất. Cái thứ hai nữa là bởi vì là bác ấy không rửa nước ở sau khi tức là cái lớp GIC này bác ấy đặt vào sau khi mình đã etching xong rồi và mình đã bonding xong rồi. Bởi thế nên là mình sẽ không cần phải lo lắng về việc là mình rửa nước có ảnh hưởng đến lớp GIC hay không. Và sau khi trả lời hai câu hỏi thì bác nói về cái quy trình là bác làm ấy. Thì đầu tiên là bác sẽ làm đặt đê cao su ngay từ đầu, đê cao su để cách ly khỏi nước bọt này. Sau đó bác loại bỏ các mô sâu răng. Sau khi loại bỏ mô sâu răng rồi thì bắt đầu bác ấy etching chọn lọc trên cả men, trên men thôi. Etching chọn lọc trên men, sau đó là rửa nước xong rồi bác bonding. Ở bước bonding này bác cũng có lưu ý rằng là mình có thể bond lên cái bề mặt cái chỗ cái xoang sâu đấy cũng được, hoặc là kể cả bạn không bond lên cái vị trí mà gọi là sát tủy đấy cũng được. Bởi vì bác nói rằng là cái mani bond này thì là cái độ axit của nó rất là thấp, thế nên không cần phải lo lắng về việc là nếu mà có bond lên cái vị trí xoang sâu đấy nó sẽ gây kích thích tủy. Còn sau khi bond xong rồi thì bắt đầu là mình sẽ đặt các cái matrix này, đặt cái vòng này để làm tách, để cách ly so với cái răng bên cạnh, và sau đó là mình đặt cái lớp GIC vào, và sau khi chám lót xong bằng GIC xong rồi thì bắt đầu mình đặt các cái lớp composite lên ạ. Và okay, so another question, with the hypersensitive tooth that well, I mean that before we do the cavity, it is already hypersensitivity. So what should we do on that case? And also that after the restoration is done, that what should be the tips to reduce the hypersensitivity? If you are doing a cavity preparation on a hypersensitive tooth, then the best way is to do intermediate dentine sealing, as we talked about. And here, Money Bond really works very well because the filler content is such that it has a very good effect on hypersensitive dentine. Mm-hmm. So it blocks the dentinal tubules because it forms a very good hybrid layer. So the only thing that you need over here, blocking the dentinal tubules, that is following the steps. And in such cases in which a very hypersensitive dentine is present, I would recommend not to use any kind of etchant, just to use the self-etch techniques. And they work really well. And especially Money Bond, since I've been using it in hypersensitive dentine, it works very fast, very well. I see. So yes, so the only thing is that if you are using this bond, then you have to apply all over after removing the smear layer, of course, as we talked about how to remove the smear layer. So identify the smear layer and remove it, identify the plaque, remove it, and then apply the bonding agent on all over the surface, which is on the hypersensitive dentine. Wait for 20 seconds, remove the excess solvent, and light cure. I see. So the steps to be followed in hypersensitive dentine, I will repeat, is first remove the plaque or the biofilm, actually, to put it right. Remove the biofilm. Mm-hmm. Do selective etching. Do not use phosphoric acid over here. Just do self-etch techniques. Use the bonding agent all over the dentine. Leave it for 20 seconds. Remove the excess solvent. Light cure. And your hypersensitive dentine is gone. Yeah. Thế thì phần bác trả lời này thì là khi mà đối với trường hợp mà sửa soạn xoang mà răng nó nhạy cảm ấy, thì ta có thể sử dụng các cái kỹ thuật mà chấm rắn ngà tức thì. Cái này thì là Money Bond, nó làm Money Bond, cái sản phẩm này thì nó thực hiện được cái giải quyết được vấn đề này rất là tốt, nó có hiệu ứng, nó có thể tạo được, nó có thể bịt
kín các cái ống ngà và nó tạo được cái lớp line rất là tốt. Và khi mà chúng ta sửa soạn trên những nhân mà rất nhạy cảm như thế thì chúng ta sẽ sử dụng kỹ thuật tự self etch, dùng kỹ thuật này. Sau đó là bôi lên ngà, bôi toàn bộ các cái men ngà, cái phần mà nhạy cảm đấy trong vòng để nguyên đấy trong vòng 20 giây, sau đó là thổi khô đi ạ. I would like to add one more thing over here. When we are using money bond, I suggest that you leave it like that undisturbed. But many of the brands use bonding agents and they recommend rubbing it, scrubbing it. So always follow your manufacturer's directions before using your bonding agent for IDS. Bác có nói rằng là có một số mà cái hãng bond khác ấy, thì người ta có khuyến cáo về việc là khi mà bôi bond lên xong rồi thì chúng ta sẽ phải gọi là như kiểu là phải chà cái lớp bond này lên trên cái bề mặt răng ấy. Thế nhưng mà đối với cái loại money bond này thì bác không khuyến cáo là các bác sĩ sẽ làm việc đấy, mà chúng ta sẽ để nguyên như thế và không động gì trong vòng 20 giây ạ. So there is another question about the with total etch and the selective etch, which will be better and why? No, the indications of total etch and selective etch is absolutely different. Total etch techniques actually were recommended first, but now we do not use total etch techniques. Mostly we use selective etch techniques, and they really work well. The problem in total etch was that the etching time, it all depends on the etching time. When you are using total etch technique and you are etching for 15 seconds, then the dentine demineralization is 3 to 4 micrometers. And the adhesive also penetrates to this same level. But if you are etching for, say, 30 seconds, then the dentine demineralization is 7 to 8 micrometers, but the bonding agent goes only till the 3 to 4 micrometers. So what happens to that 3 to 4 micrometers, which is opened, that portion of the dentinal tubule, which is opened, but unsealed? What happens then? So here the dentinal tubules permit dentinal fluid flow during, thermal and tactile stress. So which in turn stimulates nerve fibers in the pulpal tissue. And this stimulation is the primary cause of post-operative sensitivity. And the patient experiences pain when eating or drinking hot and cold food, or when, simply biting on restored teeth. Whereas an advantage of self-etch adhesive is that the demineralized dentine is filled by resin adhesive at the same time. So the indications are different, the usage is different, and you have to be very sure and very particular about your dentine etching time. I see. But actually, as I see here, that the selective etch, as I can get from your answer, that we don't use total etch anymore, right? We don't mostly use selective. Now the concept of etching dentine is not really recommended if the cavity is very shallow and is in the first layers of dentine. You can do total etch, but if the cavity is a little deep, it is in the dentinal, it is 1 millimeter, 2 millimeters into the dentine, then using selective etch is a better option. And in fact, throughout, everyone uses selective etch for this reason only. Because unnecessarily you don't want to etch dentine until and unless it is required. Okay, see. So, để trả lời cái câu hỏi này của bác sĩ ạ, câu hỏi là lần em nói câu hỏi ở đây của bác sĩ đó là giữa etching có chọn lọc và etching toàn bộ thì cái nào tốt hơn ạ? Thế thì bác cứ nói rằng là cái etching toàn bộ ấy ạ, thì thứ nhất là hai cái này là hai cái chỉ định khác nhau, bởi thế nên là cũng khó nói cái nào tốt hơn. Thế nhưng mà cái xu hướng hiện nay thì người ta đang thiên về cái phần etching chọn lọc hơn, bởi vì là càng ngày càng có nhiều nghiên cứu chỉ ra rằng là cái việc mà cái phần etching lên ngà ấy, nó không thật sự là cần thiết lắm. Thế ví dụ như là một cái xoang sâu mà vừa qua lớp men xong rồi mà nó ở ngay cái lớp ngà nông ở đấy,
thì mình vẫn có, thực ra thì mình có thể vẫn etch toàn bộ cũng được, nhưng mà trong trường hợp mà cái ngà mà nó sâu hơn rồi, nó nó vào ngà 1-2 mm rồi thì mình đã không cần phải etching cái phần ngà đấy nữa, mà mình sẽ etching trên cái phần men thôi. Đó là cái thứ nhất. Cái thứ hai nữa là cái thời gian etching thì chúng ta sẽ cần phải để ý, bởi vì là nếu mà chúng ta kéo dài cái thời gian etching thì nó sẽ gây nên rất là nhiều vấn đề. Bác lấy ví dụ nó là khi mà chúng ta etching 15 giây đấy thì cái độ sâu mà nó thâm nhập, tức là cái độ sâu mà nó thâm nhập vào cái phần ống ngà nó là 13 đến 4 micromet, và khi chúng ta bôi một lớp bond lên để tạo nên cái dính đấy thì cái lớp bond đấy nó cũng chỉ vào được khoảng 3 đến 4 micromet thôi. Khi mà chúng ta tăng cái thời gian etching này lên 30 giây thì cái độ sâu mà nó tạo ra sau cái etching ấy nó là 7 đến 8 micromet, nhưng mà cái bond ấy thì nó không vào sâu hơn rồi, nó cũng chỉ vào được khoảng 3 đến 4 micromet thôi. Bởi thế nên là sẽ có những cái phần mà trong lòng ống ngà đấy nó được mở ra, nó bị etching rồi, nó bị mở ra nhưng mà nó lại không được đóng lại, và chính vì thế nên dẫn đến việc là cái kích thích và nhạy cảm sau hàn. Okay, so another question is, with the hypersensitive tooth, we can use laser to reduce this hypersensitivity. So, I mean, when do we use laser, before or after we do the restoration? You can do it before you do the restoration. Mm-hmm. Yeah. And you can use lasers very well with hypersensitive teeth. Mm-hmm. No problem in that. Okay, có một câu hỏi là với những răng nhạy cảm thì có thể sử dụng laser để giảm bớt cái tình trạng này. Vậy thì laser là nên được thực hiện vào thời điểm nào, trước là hay sau khi phục hồi thân răng? Thì bác có trả lời là có thể thực hiện là trước khi thời điểm phục hồi thân răng. Yeah, I think we have the last question here that yeah trước cái nào yeah, because it has mentioned below, so I need to go up a little bit. Okay, so the question is, for the flowable composite, what advantages of using flowable composite in reducing stress before we put the box composite like upper on the top of it? Can you repeat the question? Yeah, please? So the question is, okay, say, how, I mean, that what is the advantages? What's the point of putting the flowable composite to reduce stress when we put a layer of flowable before we put the layer of the harder one, the harder composite one? Right. So why do you use a flowable as a base? Yes. Before topping it up with a harder composite? Yes. See, what happens that why do you use a flowable is because the slower the transition, the better the composite. And in flowable, what happens? The monomers in the flowable, they start rearranging in that flowable stage, and they absorb the internal stresses during this pre-gel stage. So force absorbed by the material is by the composite, and very less stress is transferred onto the tooth. Mm-hmm. Right? I see. So the best thing about flowables is that since the monomers start rearranging still in the flowable state, so the stresses are absorbed by the monomers themselves and very less is transferred onto the tooth. And slowly and steadily, when you polymerize these monomers, they again start taking the stresses within themselves when they are forming polymers, but very less stress is imparted to the tooth structure. Okay. So that is why I said that, because when the composite is trying to shrink and it cannot, then the force will be transferred to the tooth. And so you can have these craze lines, the cuspal fractures and whatnot. But if you put flowable, then the whole mechanism changes. And then the
in the pre-gel stage, the monomer, when it tries to form into a polymer, the stresses are absorbed by the composite, the flowable composite itself, and very less transferred to the tooth structure. So you mean that during the light cure stage that the stress is absorbed, or during the function? During the light cure stage. Mm-hmm. Because when you are light curing, the flowables will first absorb the stresses themselves because they are in a flowable stage. They are in the pre-gel stage. So when they form into the post-gel stage, they start rearranging. And when they start rearranging, they try to absorb as much stresses within themselves, and very less stress is imparted to the tooth structure. And so that is why I also talked about the intermittent or the ramp or the soft start. That is the reason. And if this pulse, the ramp mode, or the soft start mechanism of curing or the polymerization is given to the composite, then it has the ability to be in the pre-gel stage, and less stresses can be dissipated to the tooth structure. And once a little bit of polymer has started forming, then you can go back to the curing time. You can go back to the normal cure, and or you can do the curing in a normal mode. But first, starting the curing in ramp mode, soft start, is a better idea. Okay, I see. Từ vừa rồi thì câu hỏi của bác sĩ đó là cái mục đích của việc mà đặt composite lỏng ấy, thì có tác dụng gì trong việc giảm stress khi trám một lớp mỏng trước khi đặt comp đặc ấy ạ? Thế thì bác có trả lời rằng là cái comp lỏng ấy, thì khi mà chiếu đèn trong cái dạng chiếu đèn ấy, thì cái việc mà tức là khi mà chiếu đèn đấy thì cái việc mà monomer nó chuyển thành polymer ấy, nó theo một cái quá trình mà nó chậm và nó ổn định hơn so với lại cái composite đặc, và thế là trong quá trình đấy thì nó đã hấp thụ rất nhiều các cái stress vào trong lòng, hấp thụ nhiều stress vào trong, tức là trong quá trình khi mà nó hấp thụ nhiều stress thế thì nó sẽ làm tạo nên là nó sẽ không gây nên các cái stress lên các cái thành răng xung quanh, bởi thế nên là cái việc mà trùng hợp nó sẽ tốt hơn. Và đấy cũng là một lý do mà vì sao mà bác khuyên rằng là chúng ta sẽ cần phải sử dụng các cái chiếu đèn composite mà có cái chế độ mà nó chuyển, tức là cái năng lượng ánh sáng ấy, nó chuyển, nó tăng dần lên, chứ nó không phải là ngay từ đầu nó đã cao ngay từ đầu. Vì khi mà nó năng lượng mà nó tăng dần lên như thế thì nó làm cho cái quá trình trùng hợp nó được chuyển đổi nó theo một cái thứ tự mà đều hơn, và nó sẽ ổn định hơn và trùng hợp được toàn bộ hơn ạ. Yes, I think that would be it. And if there is any more questions that we might give you later after today, is that okay? No problem. I'll be happy to help. And thank you so much. I think I can understand Vietnamese a little bit now. Yeah, yeah. You already spoke it in your presentation as well. Yeah. Yes. I think it's very an interesting question, interesting presentation, and I see that there are a lot of questions in the today discussion. So, but I mean that when we have one more, two more, we will send you later. Is that okay? Absolutely, no problem. And you're always welcome, and everyone is welcome. I have given my mail ID, or you can send to Money, and they will send it to me. And I would always be happy to help. Yeah. Thank you so much. And thank you for giving me this opportunity, Team Hanoi and Team Vietnam. Thank you so very much. And yes, Team Money India. Bác vừa gửi lời cảm ơn đến các quý vị đã tham gia, và bác cũng nói rằng là trong trường hợp mà mình có câu hỏi gì, bất cứ câu hỏi gì thì mình cứ gửi email về cho bác, thì mình có thể liên hệ với công ty Money ạ. Bác đã gửi email qua công ty Money rồi ạ. Vâng, thì để giúp các bác sĩ hiểu thêm về composite Money và các ứng dụng của nó, thì công ty Money cũng đang tổ chức lớp workshop kỹ thuật vernier gián tiếp bằng composite ạ. Thì đây là một kỹ thuật mới khá là hữu ích và có thể tận dụng được hết các ưu điểm của composite ạ. Bác sĩ nào quan tâm và muốn tìm hiểu thì có thể đăng ký vào lớp workshop này của Money ạ. Và
Một lần nữa thì xin cảm ơn Dr. Smita đã chia sẻ những kinh nghiệm lâm sàng quý báu cho các bác sĩ Việt Nam, và cảm ơn team Mani Ấn Độ, Sivam Iman đã hỗ trợ nhiệt tình để xây dựng chương trình này. Cảm ơn phiên dịch viên bác sĩ Phạm Đức Giang. Xin cảm ơn sự quan tâm, lắng nghe và tương tác của tất cả các quý vị bác sĩ ạ. Thì chúc quý vị bác sĩ ngủ ngon ạ. Ngày mai cũng bắt đầu tháng mới, tháng 11 thì công ty Mani cũng xin kính chúc quý bác sĩ là tháng 11 với những điều tốt lành, những điều may mắn và thành công. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong buổi webinar tối thứ 7 tuần tới với chủ đề nhiếp ảnh trong nha khoa từ máy ảnh tới điện thoại thông minh. Thank you very much, Dr. Smita. Yeah, thank you very much, MMI team. Yeah, good evening. Thank you so much. Yeah. Good night, everyone. Thank you, everyone. Thanks for your time, and thank you, Dr. Smita, for such a wonderful